cả nước có hơn 160.000 ca mắc mới tại 62 tỉnh thành. Bộ Y tế thông tin trong ngày nước ta ghi nhận 160.676 ca COVID-19 mới, chủ yếu là ca trong cộng đồng. Ngoài ra có 3 địa phương đăng ký bổ sung thêm hơn 51.000 ca. Tính từ 16 giờ ngày 9 tháng 3 đến 16 giờ ngày 10 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 160.676 ca nhiễm mới, trong đó 15 ca nhập cảnh và 160.661 ca ghi nhận trong nước, giảm 3.915 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 107.465 ca trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 30.157, Nghệ An 11.141, Phú Thọ 5.891, Bình Dương 5.302, Sơn La 4.891, Hưng Yên 4.269, Hòa Bình 4.122, Cà Mau 3.914, Tuyên Quang 3.879, Lạng Sơn 3.872, Hải Dương 3.770, Thành phố Hồ Chí Minh 3.668, Nam Định 3.554, Hải Phòng 3.533, Quảng Trị 3.463, Lào Cai 3.229, Quảng Ninh 2.903, Bắc Giang 2.863, Đắk Lắk 2.814, Vĩnh Phúc 2.756, Thái Bình 2.722, Thái Nguyên 2.720, Quảng Bình 2.641, Ninh Bình 2.597, Hà Nam 2.427, Bình Phước 2.390, Bình Định 2.339, Điện Biên 2.265, Cao Bằng 2.245, Hà Giang 2.162, Lai Châu 2.151, Bắc Ninh 2.122, Yên Bái 2.049, Khánh Hòa 1.850, Đà Nẵng 1.824, Bến Tre 1.528, Lâm Đồng 1.467, Tây Ninh 1.427, Đắk Nông 1.337, Bắc Cạn 1.270, Thanh Hóa 1.105, Bà Rịa, Vũng Tàu 988, Bình Thuận 883, Hà Tĩnh 875, Vĩnh Long 860, Phú Yên 747, Quảng Ngãi 682, Trà Vinh 454, Đồng Nai 431, Thừa Thiên Huế 378, Kon Tum 371, Quảng Nam 326, Bạc Liêu 305, Long An 207, Cần Thơ 145, Kiên Giang 127, An Giang 88, Đồng Tháp 45, Sóc Trăng 45, Hậu Giang 34, Ninh Thuận 24, Tiền Giang 17. Ngày 10 tháng 3, Sở Y tế Thanh Hóa đăng ký bổ sung 30.000 ca, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 21.182 ca và Sở Y tế Bình Định đăng ký bổ sung 6.601 ca. Sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Bắc Ninh, âm 6.946, Gia Lai, âm 2.551, Hà Nội, âm 1.208. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Bình Dương, cộng 1.309, Thành phố Hồ Chí Minh, cộng 1.205, Nghệ An, cộng 845. Như vậy, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 147.780 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 5.260.495 ca nhiễm, đứng thứ 20 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 53.253 ca nhiễm. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch thứ 4 là Thành phố Hồ Chí Minh 560.671, Hà Nội 521.523, Bình Dương 327.930, Bắc Ninh 205.710, Nghệ An 183.206. Về tình hình điều trị, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 53.151 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 2.908.365 ca. Ngoài ra, cả nước có hơn 4.000 bệnh nhân nặng đang điều trị, trong đó có 290 ca thở máy xâm lấn, 3 ca ECMO. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 9 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 10 tháng 3, cả nước ghi nhận 71 ca tử vong tại Hà Nội 13, Bình Dương 4, Hòa Bình 4, Bình Định 3, Bình Thuận 3, Cà Mau 3, Đà Nẵng 3, Hà Nam 3, Hưng Yên 3, Khánh Hòa 3, Lạng Sơn 3, Thanh Hóa 3, Bắc Giang 2, Bình Phước 2, Gia Lai 2, Nam Định 2, Quảng Ngãi
2. Quảng Ninh, 2. Thái Nguyên, 2. Thành phố Hồ Chí Minh, 2. An Giang, 1. Bà Rịa, Vũng Tàu, 1. Bắc Ninh, 1. Hậu Giang, 1. Lào Cai, 1. Quảng Bình, 1. Quảng Trị, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 87 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.157 ca, chiếm tỷ lệ 0,8% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 3 có 244.960 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm.